Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay thứ Sáu, ngày 8 tháng 5 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin cập nhật và phân tích thị trường hồ tiêu mới nhất, với những đánh giá chuyên sâu nhằm giúp bà con có cái nhìn rõ hơn về xu hướng giá trong giai đoạn hiện nay. Thưa bà con, thị trường hồ tiêu trong nước đang bước vào giai đoạn ổn định nhưng mang xu hướng tăng khá rõ ràng. Điểm đáng chú ý là đà tăng hiện tại không mang tính đột biến như các đợt trước, mà diễn ra theo hướng tăng chậm nhưng bền vững. Đây là dấu hiệu tích cực, cho thấy thị trường đang được hỗ trợ bởi yếu tố cung cầu thực chất, thay vì các yếu tố đầu cơ ngắn hạn. Nguồn cung hồ tiêu năm nay được đánh giá là không dồi dào, do ảnh hưởng của sản lượng giảm tại nhiều vùng trồng trọng điểm. Chính điều này đã tạo nền tảng giúp giá tiêu duy trì được xu hướng đi lên trong thời gian qua. Ở góc độ thu mua, nhiều doanh nghiệp và thương lái vẫn duy trì lực mua ổn định, góp phần giữ vững mặt bằng giá trong nước. Trong khi đó, thị trường xuất khẩu của Việt Nam hiện vẫn đang trong trạng thái đi ngang. Việc giá xuất khẩu chưa có sự điều chỉnh trong nhiều tuần liên tiếp phản ánh tâm lý thận trọng của các doanh nghiệp trước biến động của thị trường toàn cầu. Trên bình diện quốc tế, giá tiêu chỉ biến động nhẹ tại một số khu vực như Indonesia. Còn lại, các quốc gia sản xuất lớn vẫn duy trì mức giá cao, đặc biệt là Malaysia, nơi đang giữ vai trò dẫn dắt mặt bằng giá chung của thị trường thế giới. Điều này cho thấy thị trường toàn cầu vẫn đang trong trạng thái cân bằng, chưa xuất hiện áp lực giảm giá đáng kể. Xét về xu hướng ngắn hạn, khả năng giá tiêu trong nước tiếp tục nhích tăng là hoàn toàn có cơ sở. Nhất là trong bối cảnh nguồn cung hạn chế và lực mua vẫn được duy trì đều đặn. Tuy nhiên, mức tăng được dự báo sẽ diễn ra từ từ, khó có khả năng bứt phá mạnh trong thời gian ngắn. Đối với bà con nông dân, đây là giai đoạn cần theo dõi sát thị trường để có chiến lược bán hợp lý. Việc bán ra theo từng đợt tăng sẽ giúp tối ưu lợi nhuận và hạn chế rủi ro khi thị trường có biến động bất ngờ. Nhìn chung, thị trường hồ tiêu hiện nay đang vận hành theo hướng tích cực, với nền giá ổn định và xu hướng tăng bền vững. Đây là tín hiệu quan trọng để kỳ vọng những chuyển biến tốt hơn trong thời gian tới. Thị trường trong nước ổn định, xu hướng tăng bền. Nguồn cung hạn chế, tiếp tục hỗ trợ giá. Xuất khẩu đi ngang, tâm lý thận trọng. Thế giới giữ giá cao, Malaysia dẫn dắt. Triển vọng ngắn hạn tích cực, có thể tăng thêm. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá tiêu xuất khẩu Việt Nam giữ nguyên. Tiêu đen 500g trên lít, 6.100 đô la trên tấn. Tiêu đen 550g trên lít, 6.200 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.000 đô la trên tấn. Giá xuất khẩu Việt Nam đi ngang khoảng 2 đến 3 tuần gần đây. Giá tiêu thị trường thế giới giữ nguyên. Indonesia. Tiêu đen, 6.950 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.164 đô la trên tấn. Brazil. Tiêu đen, 6.100 đô la trên tấn. Malaysia. Tiêu đen, 9.300 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 12.200 đô la trên tấn. Thị trường thế giới biến động nhẹ tại Indonesia, các khu vực khác giữ mức cao, đặc biệt Malaysia duy trì giá tốt. Giá tiêu trong nước cập nhật. Đắk Lắk, 143.000 đến 144.500 đồng trên ký. Đắk Nông, 142.000 đến 144.000 đồng trên ký. Gia Lai, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Phú Yên, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Kon Tum, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Đồng Nai, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Lâm Đồng, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bình Phước, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bình Dương, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Phú Quốc, 140.000 đến 142.000 đồng trên ký. Thị trường nội địa đang hình thành xu hướng tăng theo nhịp ổn định, phản ánh sự cải thiện thực chất của cung cầu hơn là biến động ngắn hạn. Nguồn cung suy giảm trong niên vụ này tiếp tục đóng vai trò là yếu tố nền tảng, góp phần nâng đỡ và củng cố mặt bằng giá. Hoạt động xuất khẩu hiện vẫn duy trì trạng thái đi ngang, cho thấy doanh nghiệp đang trong giai đoạn quan sát và tích lũy trước khi xác lập xu hướng mới. Trên thị trường quốc tế, mặt bằng giá nhìn chung vẫn giữ ở mức cao,
trong đó Malaysia đang đóng vai trò dẫn dắt xu hướng. Với các yếu tố hiện tại, kịch bản giá tiếp tục nhích lên trong thời gian tới được đánh giá là khả thi, dù tốc độ tăng có thể diễn ra theo hướng chậm và bền vững. Bản tin giá hồ tiêu sáng ngày 8 tháng 5 năm 2026 của kênh Miệt vườn Tây Nam xin được khép lại tại đây. Cảm ơn bà con đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng kênh. Đừng quên đăng ký và theo dõi để cập nhật những thông tin thị trường mới nhất mỗi ngày. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.